chạy thôi. Cha nhãn. Trong ngõ đi ra phải coi một tí chứ. Thẳng cua lắc cái chứ nè. Ê, bay là phanh tịt chứ mày. Cái gì? Lao trong kia mà rẻ ra cua là nhìn ra gần nhanh như đứa mẹ chứ. Tôi đâm nhau ok. Mẹ này ngu đừng này.